khi cuộc tấn công tên lửa ồ ạt của Iran khiến những hệ thống phòng thủ tối tân của Mỹ và Israel rơi vào trạng thái quá tải. Một sự kiện tuyệt mật diễn ra giữa sa mạc Gobi đã khiến giới quân sự toàn cầu phải bàng hoàng. Trung Quốc bí mật phóng đồng thời 16 tên lửa đạn đạo chỉ để thử thách một loại radar mới điều mà ngay cả các siêu cường cũng ít khi dám thực hiện vì chi phí khổng lồ và mức độ rủi ro không tưởng. Thế nhưng điều gây sốc nhất chính là việc radar này không hề bị đánh lừa. Nó theo dõi trọn vẹn cả 16 tên lửa, phân tích và nhận dạng tới 31 tín hiệu thật giả, xác định chính xác đầu đạn nào là mối đe dọa thật sự. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về cuộc cách mạng radar đang thay đổi cán cân phòng thủ tên lửa toàn cầu, hãy ấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để không bỏ lỡ bất kỳ video phân tích nào. Trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, khi các quốc gia sở hữu kho tên lửa đạn đạo ngày càng lớn và chiến thuật tấn công bão hòa trở thành lựa chọn phổ biến, những hệ thống phòng thủ tên lửa truyền thống bắt đầu bộc lộ điểm yếu chí tử. Điều này được thể hiện rõ ràng nhất trong cuộc tấn công quy mô lớn mà Iran thực hiện nhằm vào Israel vào tháng 10 năm trước. Hàng loạt tên lửa đạn đạo được phóng lên bầu trời Trung Đông trong cùng một thời điểm, tạo ra một lượng tín hiệu hỗn loạn đến mức ngay cả những hệ thống phòng thủ tiên tiến nhất mà Israel triển khai, bao gồm Arrow 2, Arrow 3 David S-Link, MiM-104 Patriot và THAAD cũng gặp khó khăn trong việc xử lý. Dù đây đều là những công nghệ phòng thủ đã được thử nghiệm qua nhiều thập kỷ, hơn 30 tên lửa đạn đạo của Iran vẫn xuyên thủng mạng lưới bảo vệ vốn được cho là kiên cố nhất khu vực. Sự kiện này hé lộ một thực tế. Các hệ thống radar của Israel và cả Hoa Kỳ đang đối mặt một thách thức nghiêm trọng khi phải xử lý một lượng mục tiêu quá lớn trong cùng thời điểm. Nguyên nhân sâu xa không chỉ nằm ở số lượng tên lửa mà đối phương phóng đi, mà còn nằm ở chiến thuật đánh lừa tinh vi mà các quốc gia sở hữu công nghệ tên lửa hiện nay áp dụng. Khi một đầu đạn tách ra khỏi tên lửa đạn đạo ở giai đoạn giữa của hành trình bay, nó có thể mang theo nhiều mục tiêu giả, mồi bẫy và các vật thể phụ nhằm đánh lạc hướng radar. Những radar cổ điển hoặc thuộc thế hệ cũ thường gặp khó khăn trong việc phân biệt đâu là mục tiêu thật sự cần đánh chặn, đâu chỉ là tín hiệu giả được thiết kế để tràn ngập bộ xử lý của hệ thống phòng thủ. Một khi radar mất khả năng phân loại, hệ thống đánh chặn dễ rơi vào trạng thái hỗn loạn, khiến các tên lửa đánh chặn bị sử dụng sai mục tiêu và tạo ra các khe hở chí mạng trong tầng phòng thủ. Trong nhiều năm, Hoa Kỳ và Israel đã chọn cách giải quyết bằng việc triển khai thêm nhiều bệ phóng, tăng số lượng tên lửa đánh chặn và mở rộng phạm vi phòng thủ nhiều tầng. Tuy nhiên, cách tiếp cận này có một nhược điểm lớn, nó chỉ tăng số lượng chứ không cải thiện bộ não của hệ thống. Khi lượng thông tin đổ về radar vượt quá khả năng xử lý, việc có thêm bao nhiêu tên lửa đánh chặn cũng không thể giúp hệ thống xác định đúng mục tiêu cần tiêu diệt. Đây chính là lý do vì sao chiến thuật bão hòa vẫn có thể đánh bại hệ thống phòng thủ đắt đỏ hàng tỷ đô la của Israel và Hoa Kỳ. Chính lúc này, Trung Quốc lại chọn một hướng đi hoàn toàn khác. Thay vì đổ thêm tiền vào việc sản xuất lượng lớn tên lửa đánh chặn, họ tập trung giải bài toán cốt lõi, radar. Đó là lý do trong một cuộc thử nghiệm bắn đạn thật có quy mô chưa từng thấy tại phía tây sa mạc Gobi, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã gây bất ngờ cho giới quan sát toàn cầu khi phóng đồng thời 16 tên lửa đạn đạo chỉ để thử nghiệm độ chính xác của một loại radar băng tần kép thế hệ mới. Việc sử dụng số lượng tên lửa nhiều đến như vậy chỉ cho một bài test là điều hiếm quốc gia nào dám làm, bởi chi phí mỗi tên lửa đạn đạo là rất đắt, và việc huy động 16 tên lửa trong cùng một thời điểm cho mục đích thử nghiệm phi chiến đấu là mức chi tiêu vượt xa tiêu chuẩn thông thường. Radar mà Trung Quốc thử nghiệm là loại sử dụng hai giải tần S và X, kết hợp giữa khả năng giám sát diện rộng ở tầm xa và khả năng nhận dạng độ phân giải cao ở cự ly gần hơn. Hệ thống này được mô tả là có nguyên lý hoạt động tương tự với radar được trang bị trên các tàu quan sát tên lửa của Hải quân Hoa Kỳ. Một trong những thiết bị tiêu biểu của Mỹ, tàu USNS Howard R. Lawrence, có thể theo dõi hơn 1.000 mục tiêu cùng lúc và là một trong những nền tảng radar mạnh nhất từng được triển khai. Điều đáng chú ý là dù radar của Mỹ được xem như chuẩn mực công nghệ, báo cáo thử nghiệm của Trung Quốc lại cho thấy hệ thống radar băng tần kép của họ đã không chỉ đạt tới ngưỡng tương đương mà còn vượt trội trong việc xử lý tấn công bão hòa. Trong bài thử nghiệm, hệ thống radar mới không chỉ phát hiện chính xác 16 tên lửa đạn đạo đang lao tới mà còn theo dõi và phân loại tới 31 mục tiêu, bao gồm cả mục tiêu giả và các mồi bẫy được mô phỏng. Từ lượng thông tin hỗn loạn đó, radar vẫn chọn ra 7 mục tiêu được đánh giá là nguy hiểm nhất dựa trên tốc độ hướng bay, quỹ đạo và mức độ đe dọa thực tế. Đây là điều mà các hệ thống radar truyền thống thường gặp khó khăn vì khi đối phương đồng thời sử dụng nhiều đầu đạn và decoy, các tín hiệu trả về có thể khiến bộ xử lý bị rối loạn. Vấn đề quan trọng tiếp theo là khả năng dự đoán quỹ đạo. Trong chiến tranh hiện đại, tên lửa đạn đạo và tên lửa siêu thanh có thể thay đổi đường bay, tăng tốc hoặc bổ sung mồi bẫy để đánh lừa radar. Vì vậy, việc chỉ phát hiện mục tiêu không còn đủ nữa. Radar cần phải tính toán được đường bay chính xác để dẫn đường cho tên lửa đánh chặn. Hệ thống mới của Trung Quốc được báo cáo là có khả năng đo chính xác quỹ đạo và dự đoán điểm rơi của đầu đạn, giúp tối ưu hóa việc sử dụng tên lửa đánh chặn trong thực tế chiến đấu. Điều này mở ra cơ hội để đối phó hiệu quả hơn với các phương tiện bay siêu thanh hoặc đầu đạn MIRV. Tất cả các khả năng trên cho thấy Trung Quốc đang tìm cách giải quyết từ gốc điểm yếu mà Mỹ và Israel chưa xử lý triệt để. Bộ não radar không đủ mạnh để phân loại và ưu tiên mục tiêu trong điều kiện tấn công đa tầng và bão hòa. Khi radar có thể phân biệt mục tiêu thật và giả, xác định đầu đạn nguy hiểm,
theo dõi quỹ đạo và không bị đánh lừa bởi nhiễu điện tử. Hệ thống phòng thủ tên lửa có thể duy trì hiệu quả ngay cả trong tình huống bị tấn công ồ ạt. Đây chính là ý nghĩa thực sự của cuộc thử nghiệm 16 tên lửa đạn đạo mà PLA vừa thực hiện, một phép thử táo bạo nhằm chứng minh rằng họ có thể phá vỡ giới hạn mà hệ thống phòng thủ của Mỹ và Israel vẫn đang đối mặt. Sau khi cuộc thử nghiệm táo bạo với 16 tên lửa đạn đạo được công bố, điều khiến cộng đồng quân sự quốc tế đặc biệt chú ý không chỉ nằm ở con số mục tiêu được phóng lên bầu trời, mà còn ở cấu trúc công nghệ của hệ thống radar mà Trung Quốc đang theo đuổi. Đây không còn là kiểu radar truyền thống vốn chỉ hoạt động dựa trên một giải tần duy nhất và dễ bị nhiễu loạn khi đối mặt với chiến thuật đánh lừa bằng mồi bẫy. Hệ thống radar mà Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc triển khai trong thử nghiệm lần này là tổ hợp radar băng tần kép, sử dụng đồng thời hai giải tần S và X, tạo nên một cấu trúc giám sát và theo dõi mục tiêu mang tính hai lớp, bổ sung cho nhau để xử lý lượng thông tin khổng lồ trong thời gian ngắn. Trong đó, giải tần S có vai trò giám sát không gian rộng lớn, bao phủ được khu vực với bề mặt quan sát rộng và khoảng cách xa hơn. Giải tần này thường được dùng để phát hiện sớm các mục tiêu, cung cấp dữ liệu thô ban đầu về hướng bay, tốc độ và độ cao. Khi một mục tiêu được phát hiện trong không gian bao quát đó, dữ liệu sẽ được truyền ngay tới radar giải tần X, vốn hoạt động với độ phân giải cao và có khả năng phân biệt chi tiết từng vật thể, bao gồm cả hình dạng và tính chất phản xạ của mục tiêu. Khi hai giải tần này phối hợp với nhau, radar có thể vừa nhìn xa vừa nhìn kỹ, tạo nên một lớp giám sát thông minh hơn nhiều so với các hệ thống radar cổ điển. Công nghệ này không phải hoàn toàn mới trên thế giới, bởi Hoa Kỳ từ lâu đã sử dụng hệ thống radar đa tần để theo dõi tên lửa đạn đạo trên các tàu quan sát, tiêu biểu là tàu USNS Howard O. Lawrence. Tuy nhiên, điều bất ngờ là Trung Quốc đã xây dựng một phiên bản có khả năng xử lý tấn công bão hòa với độ phức tạp cao. Dù Trung Quốc không công bố toàn bộ thông số kỹ thuật, các hình ảnh và báo cáo liên quan cho thấy hệ thống radar của họ sử dụng kiến trúc mảng pha điện tử chủ động, có nghĩa là hàng nghìn phân tử phát thu trong hệ thống có thể điều khiển độc lập, cho phép radar thay đổi hướng quét trong tích tắc mà không cần quay anten vật lý. Điều này rất quan trọng khi theo dõi nhiều mục tiêu di chuyển nhanh ở các độ cao và hướng bay khác nhau. Trong thử nghiệm nói trên, radar đã theo dõi đồng thời 16 tên lửa đạn đạo cùng lúc mà không có dấu hiệu quá tải về dữ liệu. Tên lửa đạn đạo vốn có đặc điểm là tốc độ rất cao, nhanh hơn nhiều loại máy bay chiến đấu và có thể tạo ra một lượng lớn tín hiệu phản xạ trong suốt hành trình bay. Khi tên lửa bước vào giai đoạn giữa không gian, đầu đạn có thể tách ra và giải phóng hàng loạt vật thể phụ, bao gồm các đầu đạn giả, mồi bẫy và các hệ thống đánh lừa bằng phản xạ radar. Những đối tượng này có kích thước nhỏ hơn, có thể mô phỏng tín hiệu của đầu đạn thật và khiến radar mất khả năng phân loại. Tuy nhiên, hệ thống radar của Trung Quốc đã xử lý tất cả các tín hiệu đó và tạo ra tập dữ liệu gồm 31 mục tiêu, sau đó phân loại để xác định mục tiêu nào là đe dọa thực sự. Việc radar xác định 7 mục tiêu có mức độ nguy hiểm cao nhất cho thấy hệ thống không chỉ phân loại dựa trên độ phản xạ mà còn dựa trên chuyển động, quỹ đạo và mô hình năng lượng của từng vật thể. Nhờ thuật toán phân tích dữ liệu hiện đại, radar có thể nhận ra sự khác biệt giữa vật thể giả được thiết kế để trôi lơ lửng và đầu đạn thật đang tiếp tục thay đổi tốc độ hoặc hướng bay. Điều này đặc biệt quan trọng khi đối mặt với các hệ thống tên lửa hiện đại của nhiều quốc gia, vốn được trang bị đầu đạn phân hướng độc lập MIRV, có khả năng mang nhiều đầu đạn nhỏ rơi xuống các mục tiêu khác nhau. Khi mồi bẫy và thiết bị phản xạ được kích hoạt, nếu radar không đủ thông minh, hệ thống đánh chặn sẽ tiêu tốn tên lửa vào các mục tiêu giả và để lọt các đầu đạn thật. Một yếu tố quan trọng khác là khả năng chống nhiễu điện tử. Trong môi trường chiến tranh hiện đại, các quốc gia không chỉ tấn công bằng tên lửa mà còn kết hợp các hệ thống gây nhiễu mạnh, khiến radar bị mù hoặc mất khả năng phân tích dữ liệu. Thử nghiệm của Trung Quốc được mô phỏng trong điều kiện có nhiễu điện tử đa nguồn và báo cáo cho biết radar vẫn có thể duy trì khóa mục tiêu trong suốt thời gian thử nghiệm. Nếu đúng như công bố, điều này đồng nghĩa với việc radar không chỉ mạnh ở phần cứng mà còn sở hữu thuật toán lọc nhiễu và chống tác chiến điện tử ở mức độ cao, điều mà nhiều hệ thống phòng thủ tên lửa hiện nay vẫn đang gặp khó khăn. Không chỉ dừng lại ở xử lý mục tiêu, radar băng tần kép còn có khả năng tính toán quỹ đạo bay với độ chính xác cao. Đối với tên lửa đạn đạo, sai số nhỏ trong tính toán vẫn có thể dẫn đến việc đánh chặn thất bại. Khi radar có thể dự đoán chính xác điểm rơi của đầu đạn, hệ thống phòng thủ sẽ tối ưu hóa việc phóng tên lửa đánh chặn, tránh lãng phí và tăng tỷ lệ thành công. Điều này đặc biệt có giá trị khi đối đầu với tên lửa siêu thanh, vốn có khả năng thay đổi hướng bay liên tục và có tốc độ quá cao để các hệ thống phòng thủ đời cũ kịp phản ứng. Song song với radar băng tần kép, Trung Quốc cũng được cho là đang phát triển các dòng radar mới như radar quang tử và radar lượng tử. Những công nghệ được quảng cáo là có khả năng theo dõi nhiều tên lửa siêu thanh cùng lúc với tốc độ Mach 20. Dù thông tin về các loại radar này chưa được xác thực độc lập, báo chí Trung Quốc mô tả rằng chúng có thể phát hiện cả máy bay tàng hình và các mục tiêu vốn khó bị theo dõi bởi radar truyền thống. Nếu một phần trong số đó là sự thật, Trung Quốc đang xây dựng một mạng lưới radar đa lớp, kết hợp radar truyền thống, radar băng tần kép, radar quang tử và radar lượng tử, tạo nên một hệ thống theo dõi liên tục từ mặt đất lên tầng cao khí quyển. Hiện tại chưa có quốc gia nào khác công bố một thử nghiệm tương tự với số lượng tên lửa đạn đạo lớn như vậy cho mục đích kiểm tra radar.
Điều này cho thấy Trung Quốc đang muốn thể hiện một thông điệp chiến lược mạnh mẽ rằng họ không chỉ cải thiện phòng thủ mà còn tìm cách vượt qua các chuẩn mực phòng thủ tên lửa của Hoa Kỳ và Israel. Nếu các dữ liệu được công bố là chính xác, radar thế hệ mới của Trung Quốc có thể đã chạm tới mức độ mà những hệ thống phòng thủ phương Tây cần nhiều năm nữa mới theo kịp. Và quan trọng hơn, Trung Quốc đang xây dựng chiến lược phòng thủ dựa trên bộ não radar thông minh thay vì chỉ gia tăng số lượng vũ khí đánh chặn. Một chiến lược có thể thay đổi cách các cường quốc tiếp cận phòng thủ tên lửa trong tương lai. Khi cộng đồng quốc tế còn đang bàn luận về khả năng xử lý tấn công bão hòa của radar băng tần kép tại sa mạc Gobi, Trung Quốc đã âm thầm mở rộng tham vọng của mình sang một lĩnh vực còn táo bạo hơn, xây dựng một hệ sinh thái radar đa tầng, đa cấu trúc và đa nguyên lý hoạt động. Điều này không chỉ dừng lại ở một chiếc radar đơn lẻ mạnh hơn, mà là cả một hệ thống liên kết chặt chẽ gồm radar băng tần kép, radar quang tử, radar lượng tử và các radar mảng pha lớn sử dụng nền tảng bán dẫn GaN. Nếu được triển khai thành công, đây sẽ là mạng lưới giám sát vũ trụ không gian khí quyển đa lớp, có khả năng phát hiện tên lửa đạn đạo, tên lửa siêu thanh, máy bay tàng hình và cả các mục tiêu giả định trong môi trường đối kháng điện tử phức tạp. Điều đáng chú ý là trong khi nhiều quốc gia tập trung tối ưu hóa từng loại radar riêng lẻ, Trung Quốc lại theo đuổi mô hình tích hợp, nơi mỗi loại radar đảm nhận một nhiệm vụ riêng nhưng lại bổ sung dữ liệu cho nhau. Radar băng tần kép S và X đóng vai trò tuyến đầu trong việc phát hiện tên lửa đạn đạo và các vật thể có kích thước lớn bay ở độ cao trung bình đến cao. Khi tên lửa bước vào quỹ đạo giữa và tách đầu đạn, radar này tiếp tục theo dõi để truyền dữ liệu về mục tiêu sang lớp radar kế tiếp. Ở tầng thứ hai, radar quang tử và radar quang vi sóng đảm nhận nhiệm vụ phân tích chi tiết hơn quỹ đạo, tốc độ và tín hiệu phản xạ. Những radar loại này có khả năng xử lý tín hiệu ở mức độ gần như không nhiễu, cho phép nhận diện chính xác các mục tiêu đang cố gắng tàng hình hoặc đánh lừa bằng mồi bẫy phản xạ. Trong những năm gần đây, các viện nghiên cứu kỹ thuật của Trung Quốc nhiều lần công bố thử nghiệm thành công radar quang tử với khả năng theo dõi đồng thời 10 tên lửa siêu thanh bay với tốc độ lên tới Mach 20. Dù chưa có nguồn độc lập xác thực, công nghệ quang tử vốn được đánh giá là bước tiến mang tính cách mạng trong lĩnh vực radar bởi nó có thể xử lý tín hiệu với độ nhiễu gần bằng không, cho phép radar nhận dạng vật thể ở khoảng cách xa hơn nhiều so với radar truyền thống. Nguyên lý của radar quang tử dựa trên việc chuyển đổi tín hiệu vi sóng thành tín hiệu quang học, sau đó xử lý bằng các linh kiện quang học tốc độ cao, vốn mạnh hơn rất nhiều so với bộ xử lý điện tử. Điều này mở ra khả năng theo dõi các mục tiêu mà radar thông thường khó phát hiện, chẳng hạn như máy bay tàng hình hoặc tên lửa siêu thanh có tiết diện phản xạ rất thấp. Trong khi đó, radar lượng tử mà Trung Quốc nhiều lần đề cập trong các bài nghiên cứu cũng trở thành tâm điểm chú ý của giới công nghệ. Khác với radar truyền thống sử dụng sóng điện từ tần số cao, radar lượng tử sử dụng photon đơn lẻ hoặc các cặp photon rối để phát hiện mục tiêu. Những photon này có độ nhiễu cực thấp và có thể phản xạ lại từ những vật thể nhỏ mà radar thường không thể phát hiện. Nếu được ứng dụng vào quân sự, radar lượng tử có thể trở thành mối đe dọa lớn đối với các dòng tiêm kích tàng hình thế hệ 5 và thế hệ 6, vốn dựa nhiều vào khả năng giảm diện tích phản xạ radar. Dù vẫn còn nhiều tranh cãi, Trung Quốc tuyên bố đã phát triển thành công máy dò photon đơn 4 kênh, có khả năng áp dụng cho radar lượng tử thế hệ mới. Nếu một phần của những tuyên bố này được xác thực, các quốc gia khác buộc phải xem xét lại chiến lược phát triển máy bay tàng hình, vốn đang là ưu tiên hàng đầu của nhiều không quân. Không chỉ dừng lại ở tầng radar quang tử và lượng tử, Trung Quốc còn triển khai các radar mảng pha GaN cỡ lớn nhằm mở rộng khả năng giám sát của hệ thống. Công nghệ GaN cho phép radar truyền năng lượng mạnh hơn với mức tiêu thụ điện thấp và độ sinh nhiệt ít hơn so với các radar thế hệ cũ sử dụng nền tảng bán dẫn gas. Như vậy, radar GaN có thể phát hiện mục tiêu ở khoảng cách xa hơn và hoạt động bền bỉ trong điều kiện môi trường khắc nghiệt. Những radar loại này thường được bố trí tại các khu vực chiến lược, có nhiệm vụ quét tầm xa để giám sát không phận và phát hiện sớm các đòn tấn công bằng tên lửa. Khi dữ liệu từ radar GaN được kết hợp với radar băng tần kép và radar quang tử, hệ thống phòng thủ sẽ sở hữu khả năng phân tích mục tiêu gần như theo thời gian thực. Điều làm cộng đồng phân tích quân sự bất ngờ nhất là tốc độ triển khai của các dự án radar tại Trung Quốc. Trong vòng chưa đầy 10 năm, Trung Quốc đã chuyển từ radar truyền thống sang hàng loạt thế hệ radar mới, đồng thời phát triển các phần mềm phân tích dữ liệu lớn và thuật toán trí tuệ nhân tạo hỗ trợ phân loại mục tiêu. Những thuật toán này giúp radar nhận dạng mô hình bay, tốc độ, sự thay đổi quỹ đạo và các tín hiệu đặc trưng mà mục tiêu phát ra. Nhờ lượng dữ liệu thu thập từ nhiều lớp radar khác nhau, hệ thống trí tuệ nhân tạo có thể nhận diện chính xác mục tiêu thật sự ngay cả khi bị bao phủ bởi hàng chục tín hiệu giả. Điều này giải thích vì sao trong thử nghiệm với 16 tên lửa đạn đạo, radar có thể phân loại 31 mục tiêu và ưu tiên 7 mục tiêu nguy hiểm nhất. Từ góc độ chiến lược, việc Trung Quốc đầu tư mạnh vào radar đa tầng được xem như phản ứng trực tiếp với sự phát triển của vũ khí siêu thanh trên thế giới. Trong khi Hoa Kỳ, Nga và nhiều quốc gia khác đang chạy đua chế tạo tên lửa siêu thanh, Trung Quốc dường như tập trung vào khả năng phòng thủ linh hoạt hơn. Bởi lẽ, tên lửa siêu thanh có tốc độ quá lớn, khả năng đổi hướng liên tục và độ cao bay biến đổi, khiến các hệ thống đánh chặn truyền thống gần như không thể phản ứng kịp nếu radar không đủ nhanh.
Thay vì tìm cách đối phó bằng các tầng đánh chặn cồng kềnh, Trung Quốc xây dựng một hệ thống radar có khả năng giám sát ngay từ giai đoạn đầu, phân tích quỹ đạo và kích hoạt bộ xử lý nhận dạng mục tiêu một cách tự động. Điều này cũng dẫn đến một thay đổi quan trọng trong quan niệm phòng thủ tên lửa. Trong nhiều thập kỷ, các quốc gia tập trung vào việc phát triển tên lửa đánh chặn nhanh hơn, chính xác hơn và nhiều tầng hơn. Tuy nhiên, nếu radar không đủ mạnh, tên lửa đánh chặn dù hiện đại đến đâu cũng không thể tiêu diệt đúng mục tiêu. Với cách tiếp cận của Trung Quốc, nền tảng phòng thủ được xây dựng dựa trên việc nhận dạng và phân tích mục tiêu từ rất sớm nhằm giảm áp lực cho các hệ thống đánh chặn. Một hệ thống radar mạnh luôn là nền tảng của phòng thủ tên lửa hiệu quả và Trung Quốc dường như đang muốn trở thành quốc gia dẫn đầu trong lĩnh vực này. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều câu hỏi chưa có lời đáp. Phần lớn thông tin đến từ truyền thông chính thống và các bài công bố khoa học nội địa chưa được kiểm chứng bởi các nguồn độc lập. Dù vậy, nếu giả định rằng những thử nghiệm gần đây chỉ phản ánh một phần năng lực thật sự, thì việc Trung Quốc có thể đối phó với tấn công bão hòa và theo dõi, đồng thời các mục tiêu siêu thanh cũng đủ để thay đổi cục diện chiến lược khu vực. Các quốc gia sở hữu vũ khí tiên tiến sẽ phải tính toán lại phương thức tấn công, trong khi những quốc gia phụ thuộc vào máy bay tàng hình và tên lửa siêu thanh có thể phải đối mặt với sự suy giảm đáng kể ưu thế chiến thuật của họ. Nhìn lại toàn bộ những thông tin từ cuộc thử nghiệm bắn đạn thật tại sa mạc Gobi, có thể thấy Trung Quốc đang bước vào một giai đoạn phát triển hoàn toàn mới trong lĩnh vực radar và phòng thủ tên lửa. Khi nhiều quốc gia vẫn lựa chọn cách nâng cấp số lượng bệ phóng và tăng cường hỏa lực đánh chặn, Trung Quốc lại đi theo một hướng ngược lại, tập trung toàn bộ nguồn lực vào việc nâng cấp bộ não của hệ thống. Bằng cách tạo ra các dòng radar có khả năng phát hiện, phân loại, theo dõi và dự đoán quỹ đạo với độ chính xác cao, Trung Quốc đã mở ra một lối đi riêng biệt trong cuộc đua phòng thủ tên lửa hiện đại. Cuộc thử nghiệm 16 tên lửa đạn đạo không chỉ mang tính biểu tượng mà còn là tuyên bố chiến lược rằng họ có thể xử lý tình huống mà ngay cả những hệ thống tối tân của Mỹ và Israel cũng từng gặp khó khăn trong thực tế chiến đấu. Khi radar có thể theo dõi 31 mục tiêu với tốc độ cao, bao gồm cả mồi bẫy và đầu đạn giả, rồi từ đó chọn ra những mục tiêu nguy hiểm thực sự, điều đó phản ánh một bước tiến lớn về thuật toán phân tích dữ liệu và công nghệ xử lý tín hiệu. Các hệ thống phòng thủ tên lửa vốn được thiết kế để đánh chặn mục tiêu trong thời gian ngắn luôn cần sự hỗ trợ tuyệt đối từ radar, bởi chỉ cần một sai lệch nhỏ trong việc nhận dạng mục tiêu, toàn bộ cơ chế đánh chặn sẽ trở nên vô nghĩa. Việc Trung Quốc có thể mô phỏng hoàn chỉnh các điều kiện tác chiến điện tử phức tạp và vẫn giữ được độ ổn định trong theo dõi cho thấy họ đã đầu tư rất sâu vào cuộc cách mạng radar, từ hạ tầng phần cứng cho đến lớp xử lý trí tuệ nhân tạo. Từ đây, tác động chiến lược của công nghệ radar mới không chỉ giới hạn trong khả năng phòng thủ tên lửa mà còn ảnh hưởng đến toàn bộ cân bằng quân sự khu vực. Nếu radar có thể nhận diện được các vũ khí siêu thanh, phát hiện được các mục tiêu có tiết diện phản xạ nhỏ và không bị đánh lừa bởi những biện pháp đối phó tinh vi, các quốc gia dựa vào máy bay tàng hình và tên lửa tốc độ cao sẽ bị giảm đáng kể lợi thế chiến thuật. Điều này buộc các nước phải xem xét lại hệ thống phòng thủ, chiến thuật tấn công và thậm chí cả định hướng phát triển vũ khí trong tương lai. Dù vẫn còn những hoài nghi từ quốc tế về mức độ chính xác của các thông số được công bố, cuộc thử nghiệm 16 tên lửa đạn đạo cho thấy Trung Quốc đang muốn đưa ra một thông điệp mạnh mẽ rằng họ đã sẵn sàng tiến vào cuộc chiến của radar, nơi khả năng phát hiện và phân tích mục tiêu quan trọng hơn bất cứ loại vũ khí nào. Nếu những công nghệ như radar quang tử hoặc radar lượng tử đã đến mức độ triển khai thực tế, cán cân chiến lược giữa các siêu cường chắc chắn sẽ thay đổi theo hướng khó lường hơn. Để tiếp tục theo dõi những công nghệ quân sự đột phá như radar băng tần kép, vũ khí siêu thanh, phòng thủ tên lửa và các hệ thống chiến lược mới nhất, hãy nhớ nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Đây sẽ là nơi mang đến cho bạn những phân tích trực quan, trung thực và cập nhật nhất về thế giới quân sự hiện đại, giúp bạn không bỏ lỡ bất kỳ bước tiến nào trong cuộc chạy đua công nghệ toàn cầu.